Italy. Kiểu con gà quá. Hà Lan. Có sự gió ngoài sao? Amsterdam. Này lăng Lenin. Đấu trường La Mã của Vatican mọi người. Đã tới Đan Mạch, nàng Tiên Cáp, đến tới Mỹ, Na Uy. Đây là vlog những địa danh thú vị ở Âu Châu phần 1. Mọi người có biết quê của những chú xì chum là ở đâu không? Thủ đô của nước này có tên là Brussels, một cái quốc gia có diện tích khiêm tốn nằm ở Âu Châu. Nước này là một cái nơi mà phát minh ra kèn saxophone đầu tiên trên thế giới và cũng có lễ hội âm nhạc điện tử Tomorrowland hoành tráng nhất thế giới luôn. Đây là quảng trường nổi tiếng nhất ở thủ đô Brussels. Đây là một cái quốc gia rất là nhỏ nằm giữa Hà Lan và Pháp. Có một điều mà mình thấy rất là khác giữa châu Âu và châu Á này là châu Âu này rất là khó quay phim nha. Đi gì đâu không quay được gì hết trơn, quay người cũng không cho, cứ gặp mấy ảnh là che vậy nè. Rồi gặp trong khi ở châu Á mình người ta còn muốn nhào vô C2 quay đi, chụp đi nữa. Còn ở đây ta không cho quay phim chụp hình gì hết trơn. Biểu tượng của nước này là một cậu nhỏ đang cầm thằng nhỏ của đứa nhỏ đó. Một cái bức tượng rất là nổi tiếng, đó chính là bức tượng em bé đứng tè rất là dễ thương. Bình thường thì mình thấy bức tượng khỏa thân, nhưng mà hôm nay thì bức tượng đã được mặc đồ rồi. Để sẽ thích là đây. Không biết ở đây có gì mà hát kèn tay gì lum nè. Diễn chưa? Là gì hả? Phải quỳ đá mày á trên đường á. Quay không được, đâu ở Brussels này có những bức tượng đứng tè rất là nổi tiếng. Một là bức tượng em bé đứng tè. Không biết câu chuyện là sao, nó là gì, nhưng mà một trong những câu chuyện đó chính là có một cái đại gia tới thành phố này chơi rồi bị lạc đứa con. Cuối cùng thì ông đã lập một cái biệt đội tìm kiếm, và cuối cùng thì ông đã thấy đứa con của mình đứng tè trong một cái công viên. Thế là ông đã lập nên bức tượng này để mà cảm ơn người dân rất là nhiệt tình cùng nhau hỗ trợ để tìm giúp đứa con của ông. Câu chuyện không có gì hết trơn á, mà lập nên một cái bức tượng rất là nổi tiếng ở thành phố Brussels. Và bức tượng thứ hai đó là chú chó đứng tè. Quá trời ồn. Vậy thì mọi người đã biết đây là nước nào hay chưa? Đó chính là nước Bỉ. Nếu như mà ở châu Á có Nhật Bản rất là nổi tiếng về anime, về truyện tranh, thì ở châu Âu này đó chính là Bỉ, đại diện cho cả vùng châu Âu với những truyện tranh rất là nổi tiếng. Như sau lưng mình đây đó là chàng cowboy Lucky Luke, nổi tiếng về những cái bộ phim hoạt hình cũng như là truyện tranh mà từ nhỏ mình đã xem. Rồi tới đây mình mới biết là Lucky Luke và xì Chum, những cuộc phiêu lưu của Tintin là những truyện tranh và phim hoạt hình rất là nổi tiếng của Bỉ. Đi dạo trên đường phố đây thì mọi người sẽ thấy nhiều bức tranh được vẽ trên tường về những truyện tranh nổi tiếng. Đó là một niềm tự hào của nước Bỉ. Nhà của cặp đôi nổi tiếng Romeo và Juliet nằm ở đâu? Câu chuyện tình đẫm lệ của cặp đôi này đã tiêu hao không biết bao nhiêu là mực giấy của các nhà văn. Hồi xưa còn nhỏ coi phim thì tưởng đâu đó chỉ là tiểu thuyết cổ của Âu Châu, nhưng mà có thiệt đó nghe. Mình đang đi kiếm ngôi nhà cổ của cặp đôi này, nằm khép ở trong một cái con hẻm tại một cái khu phố cổ phía bắc của nước Ý. Fahoca đã đi từ Venezia đến Verona, đúng rồi, chứ không phải Corona. Và đây mình đã có mặt tại cái gì gọi là Casa di Giulietta, tức là ngôi nhà của nàng Juliet hay là dinh thự. Fahoca đi tỏ tình với Giulietta. Hỡi chàng, hỡi nàng Juliet. Cô ta đang đứng đằng kia. Mọi người vào đây, có thể nói đây là một ngôi nhà rất là nổi tiếng. Bên trên chúng ta có thể thấy đó là chính là ban công nơi mà Romeo đã tỏ tình với nàng thơ Juliet. Chính tại nơi đây. Thật ra thì có lời đồn rằng không hẳn đây là một cái biệt thự cổ của nàng Juliet, mà đây chỉ là một cái nhà mô phỏng thôi. Bởi vì ngày xưa thì ban công vào thời Trung Cổ thì không có ban công chỉ xuất hiện ở châu Âu vào khoảng thế kỷ 19 thôi.
Và cái ban công này thì được xây ra thêm dựa vào cái câu chuyện tình đẫm lệ của đại thi hào Shakespeare, khi mà ông đã chuyển thể cái câu chuyện cổ thuật này tại thành cổ Venora vào thời kỳ Trung Cổ để mà đưa lên màn ảnh cũng như là những cái vở kịch sân khấu opera. Đây mọi người vào trong sẽ thấy được cái gì? Cái tượng đồng của nàng Juliet đứng đây. Ai tới đây thì cũng muốn chụp hình với nàng thơ á. Và ai cũng sờ lên cái vòng một đẩy đà của nàng. Ai cũng sàm sỡ Juliet hết trơn trời. Romeo ở dưới kia chắc tức giận lắm. Và đây chúng ta có thể thấy là rất là nhiều những cái gọi là những chìa khóa tình yêu. Dù là câu chuyện của Romeo và Juliet là cái kết không có hậu, đúng không? Nhưng mà ai cũng muốn tới đây để thể hiện tình yêu của mình. Là ngày xưa thì nhiều người viết lên tường đồ dữ lắm, nhưng mà sau này thì chính phủ đã cấm không được viết lên tường để thể hiện tình yêu, mà chỉ có thể bấm những chiếc ổ khóa lên đây thôi. Ở bên châu Âu thì người ta kêu là thời Trung Cổ, nhưng mà ở xứ mình thì kêu là thời phong kiến. Juliet và Romeo là hai nhà gọi là gì đối lập nhau, không có thích nhau. Hai gia tộc này nói chung là có một hận thù. Vậy mà trong cái sự thù hận đó thì hai người con tên là Romeo và Juliet lại nở lòng đâm lòng yêu nhau trong một cái buổi tiệc. Tại nhà của Juliet đã tổ chức một cái buổi lễ. Romeo đã cải trang đeo mặt nạ vào và dự tiệc của nhà Juliet. Sau đó thì hai người đã khiêu vũ nhảy múa cùng nhau, trò chuyện và bắt đầu đem lòng có tình cảm với nhau. Và hai người đã bắt đầu nảy sinh ái tình. Đây chính là cuốn tiểu thuyết của đại văn hào Shakespeare. Vì ta muốn lấy ánh trăng làm chứng cho tình yêu của ta dành cho nàng. Đó, sau khi hai người gặp nhau trong một cái buổi tiệc lễ hóa trang đeo mặt nạ, giống như một câu chuyện cổ tích vậy đó, thì hai người đã thống nhất với nhau là sẽ gặp nhau mỗi đêm ở sau sân vườn của nhà Juliet. Khi đó thì hai tưởng tượng nàng đang ở trong ngôi nhà này và nghe tiếng thì thầm Juliet ơi, Juliet ơi. Và chính tại ban công này thì cha nàng đã từ từ mở ra và nhìn xuống ban công để có thể gặp nhân tình của mình. Đây chúng ta hãy cùng nhau nhìn xuống ban công xem có gì ở bên dưới. Đó là hàng trăm người đang tỏ tình với mình kìa. Xin chào. Bây giờ mình sẽ thảy tú cầu xuống, ai lụm được thì sẽ thảy, còn không ai lụm chân. Ôi còn bên đây nhà rộng lắm nha. Dinh thự này cũng thuộc dạng giàu có đó, nhìn qua tới bên kia luôn á. Nhưng mà rất là đau buồn thì cái kết ai cũng biết rồi đó. Và cuối cùng thì nàng Juliet bị ép cưới với một cái bá tước có tên là Paris. Thì nàng không có đồng ý với cái chuyện ép duyên này, nên nàng đã nhờ một người để mà có thể dùng thuốc độc để mà giả chết. Và cái đám cưới của Juliet và bá tước Paris trở thành đám tang. Nàng được đưa vào hầm mộ. Khi đó thì Romeo đã bị trục xuất. Hay tin người tình trong mộng của mình đã nằm dưới đáy mộ, thì chàng lập tức quay về để mà viếng mộ. Và cũng đã sẵn trong tay thuốc độc, thì anh ta muốn tự vẫn để mà đi theo nàng xuống thế giới bên kia. Sau khi Romeo uống thuốc độc chết thì thuốc của Juliet cũng hết hiệu nghiệm và nàng tỉnh dậy và thấy người tình của mình đã nằm bất động kế bên đầy máu. Thì nàng cũng đã rút cây dao, cây kiếm của Romeo và đâm vào ngực mình. Thật là đau buồn. Thế là hai người đã cùng nhau có thể là đang hẹn thề ở một thế giới nào đó. Những chuyện tình như thế này thì không hiếm, chúng ta có thể nghe được rất là nhiều. Như là tập trước thì mình cũng có kể về Đường Huyền Tông đã tự tay thắt cổ chết cho chính người yêu của mình, Dương Ngọc Hoàng. Rồi bây giờ thì chúng ta hãy cùng nhau đi lên tham quan nhà của Juliet ha. Còn đây chính là những cái trang phục ở trong những cái vở diễn tại Ý này, người ta trưng bày ở đây ha. Mọi người thấy bộ váy của Juliet rất là đẹp ha. Ngày xưa trang phục rất là nhã nhặn nền nã. Và không biết là mọi người có biết là hai người đã từng kết hôn với nhau chưa? Một cuộc kết hôn bí mật bởi một vị cha xứ đã tổ chức hôn lễ bí mật cho hai người, bởi vì tình yêu của hai người quá sâu đậm. Còn đây là trang phục mà ngày xưa người ta mặc nè, của Romeo. Bộ này chắc mình mặc vừa luôn á trời. Lúc đó thì nàng Juliet bao nhiêu tuổi? Chỉ mới có 16 thôi, và còn Romeo chập chững 18, và hai người đã đem lòng nảy nở. Chính tại chiếc giường này thì hai người đã trao nhau những nụ hôn. Romeo cũng hay lẻn vào cái phòng ngủ của Juliet nữa. Và gì gọi là phu nhân nhà
Capulet khi mà mỗi sáng đều thấy những cái màu đỏ. Vì căn phòng tái hiện theo một cái bộ phim vào năm 1968, một trong những bộ phim gọi là tiên phong, thấy không? Người ta chỉ đứng ở ban công, người ta nhìn xuống thôi, nhìn lên thôi, chứ không ai muốn bỏ tiền để vô cái dinh thự này cả. Nhà nàng ở cạnh nhà tôi, cách nhau bởi rậu mồng tơi xanh rờn. Từ nhà của Romeo mà đến nhà của Juliet chỉ có rất là gần, tầm 5 phút đi bộ thôi. Bởi vì vào thời Trung Cổ thì mọi người biết rồi đó, hàng xóm phố thì cũng rất là nhỏ và người ta đi bộ là có thể đến với nhau rồi. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi đến thăm nhà và ngủ tá túc tại nhà của Romeo một đêm. Tối qua anh báo mộng nói là hãy tới đây đi, ta sẽ cho người tá túc một đêm. Đây mọi người thấy không, Casa di Romeo, bên kia là Casa di Juliet ha. Nhà này bây giờ thì đang là nhà tư nha, riêng tư, kính cổng khao tường, không có mở tham quan như là nhà của Juliet, đang bị khóa cửa và cấm xâm phạm đời tư. Từ đây thì đi bộ tới nhà của Juliet rất là gần, chỉ tầm có 200 mét. Phố cổ rất là đẹp. Một ngôi nhà vào thời kỳ Trung Cổ, không biết là nó còn nguyên bản ngày xưa không hay là đã được xây dựng và tu sửa rất là nhiều lần. Người ta nè viết câu chuyện tình yêu lên đây quá trời luôn nè. L lớp N, M lớp G, rồi cái gì tiếng Hàn, tiếng Nhật, tiếng Trung đầy đủ chứ. Nhà này từ thế kỷ thứ 14 hả trời. Là đúng lúc của Romeo và Juliet luôn á. Quá cổ kính ha. Thôi chúng ta đi nào. Cách nhà của Romeo và Juliet chỉ có 2 cây số đi bộ thôi là chúng ta sẽ đến được nơi an nghỉ của nàng Juliet, đó chính là Tomba di Giulietta. Đây giống như là nghĩa trang vậy đó. Và người ta cho rằng chính tại nơi đây thì nàng đã được cải táng. Mọi người còn nhớ cái bi kịch của một cái tình yêu ngày xưa không? Và hai người tự tử ở trong hầm mộ. Dù là hai người không còn nữa nhưng mà hình bóng của hai người vẫn còn xuất hiện trong tâm trí của hàng triệu người yêu mến thiên tình sử này. Ở trên thì người ta đã xây dựng một cái bảo tàng. Đây là một phần nơi mà cuối đời thì Juliet đã được cải táng xuống đây. Và đây chính là lăng mộ nơi mà nàng Juliet đã bị giả vờ cải táng xuống đây để tránh bị ép cưới với bá tước Paris. Và mọi người thấy trong này người ta vẫn còn trưng bày một cái gọi là một cái quan tài. Trước cái chết bi thương của đôi trẻ thì hai dòng tộc đã đoàn kết lại trong nỗi sầu. Hòa bình của hai gia tộc đã phải đánh đổi bằng cái giá quá đắt của tình yêu và cái chết. Câu chuyện tình ở Verona đã vượt xa khỏi biên giới nước Ý, làm cho cả thế giới ngày nay mới nghe thì có vẻ cảm mến, nhưng mà nghe xong thì sẽ nghẹn lòng. Trước lăng mộ của Romeo và Juliet chúng ta còn thấy một cái chuyện tình khác nữa, đúng không? Hai người có yêu nhau không? Chuyện tình mọi người biết ai không? Bức tượng đẹp đó chứ. Đẹp chưa? Hai mặt hai đứa quá đẹp rồi kìa. Chuyển nữa chứ. Lương Sơn Bá, Trúc Anh Đài, hai người xếp thành đôi uyên ương nè, hai cái cánh bướm mọc ra, đông tây kim cổ. Rời xa nhà của nàng thơ một thuở, by Verona, bây giờ mình sẽ đi tới một địa danh khác. Quốc gia nào có địa hình thấp nhất ở châu Âu? Công trình di động chắn sóng lớn nhất trên thế giới nha. Mọi người thấy hai cánh tay màu trắng đó đó. Khi mà có bão, nước dâng lên thì hai cánh tay đó sẽ đóng lại, khép lại như thế này để chắn sóng biển dội vào bên trong. Nước dâng lên thì sẽ gây lũ lụt. Có thể thấy thì Hà Lan có những cái công trình chống ngập rất là đặc biệt. Từ những cái công trình thủy lợi, bờ kè cho tới điều phối và ngăn nước. Về khoảng 2/3 diện tích của Hà Lan là nằm dưới mặt nước biển. Chào mừng mọi người đã đến với Hà Lan. Trời ơi, đi tìm cô gái Hà Lan để bú hoài mà bú sữa cô gái Hà Lan, uống sữa cô gái Hà Lan mà không có. Cuối cùng lạc vô một cái cánh đồng. Và Hà Lan rất là nổi tiếng về gì? Ngoài sữa của gái Hà Lan ra còn có những cối xay gió. Và đây chính là Kinderdijk, cách Amsterdam khoảng nửa tiếng lái xe thôi. Mình thuê xe tự lái đã bà cố. Rồi đây giống như một cái khu mà để trồng nông sản vậy đó. Và cối xay gió ở đây là để làm gì? Cối xay gió ngày xưa là để xoay ngũ cốc, xoay hạt gì đó. Sau đó thì được dùng để bơm nước. Rồi ngày nay thì cối xay gió cũng được có một cái chức năng khác nữa, đó chính là tạo ra điện.
Giống như những cái cối xay gió hiện đại Việt Nam mình mọi người thấy đó, ở Phan Thiết, ở Cà Mau cũng rất là nhiều. Còn cối xay gió ở đây thì được làm bằng gỗ đất nung, nhìn rất là cổ điển. Ở đây có tới khoảng 15 cối xay gió trải dài trên cánh đồng này. Nếu mà tới đây mọi người muốn tham quan đi tàu và đi vào bên trong cối xay gió thì sẽ trả thêm 18 euro. Dạo bên ngoài thì không cần phải trả tiền. Ở đây sao giống cái bầu, cái bí, cái cà bên mình vậy? Nhìn sơ sơ ai biết đây Hà Lan trời coi nè. Cỏ, rồi bông súng, rồi nước sông thì y chang đồng cỏ Việt Nam mình luôn. Chỉ khác có một cái là có thêm một cái gì windmill, có xe gió ngoài sau thôi. Giờ xóa có xe gió đi chắc tưởng ở miền Tây không á. Rồi tới đây cũng không có trải nghiệm gì nhiều, chỉ nói là đi chụp hình vậy thôi. Giờ đi tham quan điểm tiếp theo. Ở Hà Lan cũng như là phương Tây này, vào những cái ngày lễ hay là vào cuối tuần thì người ta sẽ giáo dục trẻ em bằng cách nào? Đó là sẽ tập trung vào công viên để mà tổ chức những cái hội chợ nho nhỏ như thế này. Và những đứa trẻ em ở đây sẽ mang những cái vật dụng mà mình không còn sử dụng nữa để mà có thể chia sẻ và bán lại cho những cái người nào mà cần với giá rất là rẻ. Đây mọi người thấy gấu bông chỉ có tầm 1 euro thôi, quần áo 5 euro. Rồi có những đồ chơi và cuốn sách chỉ tầm có nửa xu, nửa euro thôi, là tầm có mười mấy ngàn tiền Việt kìa. Một con gấu bông nè, một sen cũng có nữa, 1 euro cũng có luôn. Đây là cách mà để giáo dục trẻ từ nhỏ đã biết tự lập, kiếm tiền, rồi cũng như là chia sẻ, không phí phạm những cái đồ cũ để mà chia sẻ những món đồ mình đã dùng lại cho những ai cần hơn. Quá trời dễ thương rồi. Gấu bông rẻ lắm nha, chỉ tầm có 28.000 một con thôi. Mà đồ chất lượng cao nữa, đồ chơi trẻ nhỏ nữa nè, quá trời nhiều luôn. Đĩa, băng, đồ. Breche Angle. Breche Angle. You speak English? Yeah. Tôi nói tiếng Hà Lan á. Very nice. Have a good day. Thank you. Ở đây có gì lạ lạ mới quay chứ mấy này đâu có gì đâu quay. Trời ơi, toàn là du thuyền không à. Khi mà lớn lên mình phải mua chiếc du thuyền như đi khắp châu Âu hả? Ghé điểm nào cũng được. Sáng thì lên đây uống trà, uống cà phê đồ trên bon tàu nè. Toàn là du thuyền không mà trời. Ôi mấy ông bà lão bên này đã ha. Sống quá thanh nhàn rồi. Ở Hà Lan đi đâu cũng thấy toàn là nước. Từ những cái thành phố lớn cho tới miệt quê xa xôi, chỗ nào cũng thấy toàn là những con kênh. Giờ thì mình sẽ đi tới một cái ngôi làng sông nước nổi tiếng nhất của nước này, đó chính là miệt thứ Ziton. Như làng Ziton mua vé đi tàu. Đây nè, có tàu đi thuyền nè, đi tàu nè. 10 đồng một người là rẻ hả? 10 đồng cũng rẻ mà, phải không? Đâu? Phải 10 đồng người. 4 người nè. Từ 1 tới 2 tiếng 50 đồng. 4 người là 50 đồng. Đấy là tour riêng rồi, còn tour mà ấy là 10 đồng người. Đâu? Thôi 40 50 đồng đi riêng đi, đi lẻ đi. Thôi đi chung với người ta vui kìa. Have a nice day. Nó to hết cơ kìa. Rồi phe thay ở trên Ziton. Chúng mình cũng phải khoe thay mới được. We have 4 people, so how much for the private boat? Thôi đây là những chiếc tàu này 6 người một tàu này, chỉ có 50 bảng thôi. Mình được nguyên chiếc tàu riêng luôn, mình tự lái nè. Đi vòng vòng trong Ziton chơi. Trời ơi, bên đây áo đỏ, giày đỏ hợp ghê ta. Vô cái tàu này là hợp gu luôn rồi. Này gọi là Venice của Hà Lan hả? So you are now here for the start. If you see number 1, you follow all the numbers to number 5. Có bản đồ cho mọi người đi nữa nè. Yep. By 5 right. Yep. Then take another right and then by the church left. Đi được 2 tiếng. Bye. Bye bye. Tàu hạ thủy thôi. Ngủ rồi, trong chị Trang ngủ quá trời luôn kìa. Ôi, ai cũng nhìn chị đâu chị đang. Trang người ta nhìn cái cơm kìa.
Ôi, chào mừng bà con đã đến với Schiphol, một trong 10 làng đẹp nhất của thế giới tại Hà Lan. Đây chính là vùng quê của Amsterdam đây. Chỗ này thì cách Amsterdam khoảng 1 tiếng lái xe, 63 cây số. Thì trong những kênh đào y hệt như là ở miền Tây mình. Có tới đó tụi nó à. Có vô, đừng vô. Very nice. Đi vòng đi, đánh vòng rồi đi. Vậy là đây Chẳng hề luôn á. Tài luôn đó. Đó đó. Nhưng mà em cái liệu Vô đây cắm trại nha. Nhớ nấu cơm đem theo cơm hộp. Những ngôi nhà thuộc thời thơ một đầy quá và những cây cầu đi qua những dòng kênh. Mọi người thấy đây là một cái vùng trũng. Ai cũng nói thì Hà Lan là một cái nơi mà ở dưới mặt nước biển. Mọi người sẽ thấy đây có nhiều vùng trũng lắm nha. Đây nè, chưa cỡ nhà nó đẹp quá kìa. Nhà nó xinh quá kìa. Ở đây nhà nó đẹp. ơi bạn coi mình đi cái bán đồ nào ạ? Mình đi Có bán đồ hướng nào ạ? Để quay trên cao xuống này. Rồi, tới đây thì sẽ được đi qua rất nhiều những ngôi nhà. Ở đây thì mình chỉ có thể lái tàu đi một mạch thôi, không cần gần lại để vô nhà của người ta nha. Ở đây cũng nóng lắm nha. Bây giờ đang bắt đầu vô mùa hè, cái hậu nóng lên rồi nè. Trời ơi, cô bạn nói kìa, eo quá trời thon đã ghê không? Tạm biệt vùng miệt thứ của Hà Lan, bây giờ chúng ta sẽ di chuyển tới một thành phố khác. Nước nào ở châu Âu mà có thể đi đường bộ qua Saint Petersburg của Nga nhanh và dễ nhất? Quay lại hả? Này là Đông Âu ha, bữa giờ ở Tây Âu đồ, ở trung tâm châu Âu rất là mắc, nhưng mà qua đây thấy giá cả hợp lý hơn nè. Về kế bên nhà ga trung tâm của Tallinn, đó là một khu chợ. Bây giờ mình vô đây để coi trong này có bán đồ gì không, giờ đói bụng quá. Rồi qua đây bắt đầu giá cả rẻ xuống rồi đó. Mình ăn trái nào nữa, trái này không? Mình trái này phân nửa thôi. Này có 3 ơ à. Rồi, chào mọi người, bây giờ thì mình đang có mặt tại nhà ga trung tâm của Tallinn, thủ đô của Estonia. Mình đang trong hành trình đi từ châu Âu qua Nga. Mà từ châu Âu bây giờ tất cả chuyến bay đến Nga đều bị cấm hết, do là chiến tranh giữa Ukraine với Nga. Nên bây giờ mình sẽ tranh thủ đi chơi ở trung tâm Tallinn để xem thành phố này như thế nào. Đó giờ chưa biết gì về Estonia luôn, tại vì không còn phương án nào khác nên phải ghé ngang nơi này. Thấy hình ảnh của Estonia, thủ đô Tallinn cũng rất là đẹp. Đi xuyên vô đây thì sẽ vô phố cổ của Estonia, Tallinn. Mình gỡ hành lý lại, rồi sau đó tối nay sẽ lên tàu đi tới biên giới ngủ ở đó, thì ngày hôm sau sẽ làm thủ tục nhập cảnh vào Nga. Estonia chắc là cái quốc gia mà ít ai nghe nhắc tới đúng không? Bởi vì nước này vừa nhỏ lại vừa non trẻ nữa, mới chỉ trở thành quốc gia cộng hòa chính thức vào năm 1991 thôi, khi mà Liên Xô chính thức sụp đổ. Từ thủ đô Tallinn thì người ta cũng có thể đi phà, đi du lịch tới Phần Lan. Ủa sao quảng trường ở đây nó bị lún như ta? Nè, bị sóng sánh kìa, không bằng phẳng nè. Không bảo tồn dùng tu hay sao ấy. Này là phố cổ trung tâm đấy hả? Mà mình thấy như đâu nhất thiết phải đi hết tất cả các nước đâu trời. Có những cái khu vực mà nước này ảnh hưởng tới nước kia rồi giống nhau, y chang nhau. Đi một cái nước đặc trưng được đại biểu được rồi. Bởi vì châu Âu mình thấy đi một vài nước là biết được rồi, chứ
Đi hết thấy cũng giống hệt nhau. Mọi người bên này thấy có gì đó lai rồi ha, giữa châu Âu với giữa Đông Âu và nước Nga. Ở đây thì cũng nhà thờ, rồi cũng thánh đường, rồi cũng quảng trường, nhà cổ. Phải tìm cái gì đó đặc sắc hơn, nó đặc biệt hơn, thiên về văn hóa nhiều hơn. Mình thích mấy cái nước nào mà nó có nét văn hóa riêng và khác biệt so với những cái nước khác. Nè, lại đây bán kẹo vậy nè. Cái này đẹp nè. Cái này cổ trang quá trời luôn. Đậu ngào đường á. Hành nhân ngào đường giống như If you want, you can have a try. Have a taste. Thank you. Here you go. Ngon quá à. Gì đây? Hành nhân ngào đường giống như đậu phộng ngào đường vậy. Yeah. Đây mặc đồ ngộ ha. You're so beautiful. Thank you. You are very handsome. Khen qua khen lại nữa mệt quá. Thôi phố cổ của Taplin không có rộng lớn đâu mà đi chừng 2-3 tiếng là hết rồi. Mình có thể đi bộ. Đây là thành cổ của Taplin. Còn ở đây thì mọi người sẽ nhìn thấy toàn là những mái ngói màu đỏ. Kiến trúc ở đây có phần gì đó lai giữa châu Âu và Nga. Ba đất nước này cực kỳ nhỏ luôn. Nào là có Estonia, Latvia, rồi Litva. Toàn là những cái đất nước mà xã hội chủ nghĩa ngày xưa thôi. Mà đặc biệt là giữa cái vùng này cách với Ba Lan có một cái vùng đất. Mọi người biết cái vùng này thuộc nước nào không? Bây giờ mình mới biết là đây chính là vùng đất cực Tây của nước Nga. Trong lòng châu Âu mà có một cái phần lãnh thổ của nước Nga ha. Mặc đồ cổ trang kìa. Cái chỗ này đẹp lắm luôn, giống mấy bộ phim cổ trang hồi đó mình coi, giống Peter Pan kìa, mà đội giống Peter Pan ghê. Sao làm vậy, tôi quay phim mà em nhìn cười hoài trời. Do là chuyến bay không có, phải quá cảnh ở Thổ Nhĩ Kỳ, bởi vậy mà mình chọn một cái phương án khác. Đó là sẽ đi tàu lửa, không có chuyến tàu trực tiếp mà phải ngừng ở cửa khẩu, rồi sau đó mình sẽ tự trung chuyển rồi qua Nga sẽ tìm một cái phương án khác, đi xe bus hoặc là xe lửa tới Saint Petersburg. Palun. Muidu paneb siin kas 28. Đi từ Tallinn mà tới Saint Petersburg thì cũng giống như là đi từ Sài Gòn mà lên tới Nam Giang vậy đó. Khi mà mình tới biên giới thì cửa khẩu cũng đóng cửa rồi nên mình sẽ ngủ lại để sáng ngày hôm sau mình sẽ đi sớm. Mọi người thấy nè, cửa khẩu người ta đâu có nhộn nhịp đâu, không có hàng quán, không có tấp nập người buôn kẻ bán như là bên mình, vắng lặng lắm luôn. Hình như chị này là người Nga không biết tiếng Anh, nhưng mà mình đã nhờ chị để tìm giúp mình một cái chỗ ngủ tối nay. Chỗ này thì rất gần với cửa khẩu, sáng mai mình sẽ vượt biên. Vậy. Đây là cửa khẩu biên giới giữa Estonia với Nga. Bây giờ làm thủ tục xuất cảnh rồi bên kia kiếm đường đi lên Saint Petersburg. Mình vừa làm thủ tục xuất cảnh ở Estonia, bây giờ sẽ làm thủ tục nhập cảnh vào Liên bang Nga. Đây là cửa khẩu biên giới giữa hai quốc gia nè. Đây là sông Nava, qua khỏi sông này đi qua cây cầu này là tới nước Nga rồi đó. Đây là tháp canh của Estonia. Bên này là pháo đài của nước Nga. Ôi dòng sông dưới quá trời đẹp rồi, chia cắt nè, sông Nava. Quá trời Hải Âu luôn. Rồi sáng Hải Âu với mình luôn. Hải Âu kìa rồi. Hải Âu bay qua đây là không cần chạy. Hải Âu sướng ha, tự do bay nhảy từ nước này qua nước kia, không cần làm thủ tục di cư, còn mình phải làm thủ tục nhập cảnh.
Qua tới cửa khẩu làm thủ tục nhập cảnh vô Nga thì mình bị bắt giữ lại, phỏng vấn rồi xét hành lý, tới tầm khoảng 2 tiếng mới được thả ra. Mất thời gian là do một phần ở đây nhân viên hải quan không có biết tiếng Anh nên toàn là phải sử dụng phần mềm dịch để mà phỏng vấn. Bây giờ đi Nga rất là dễ dàng nhờ chính sách visa điện tử, mọi người có thể nộp đơn xin ở trên mạng. Mình đi đường bộ chủ yếu là để trải nghiệm cũng như là để tiết kiệm tiền vé máy bay. Mà sao có một lúc nó ngồi nó tạm dốc với tôi hoài luôn đó ca. Không hỏi gì tôi chứ. Hình như nó chờ ông hay sao á. Tại vì hỏi xong hết thông tin xong rồi nó ngồi tám, trời ơi ngồi tám một hồi lâu. Rồi may quá mình tìm được cho chiếc xe. Đây. Đi từ Tapli đi tới Saint Petersburg. Ông đòi 20 euro một người mà mình trả còn 15 euro. Bởi vì nếu mà xe buýt đi thẳng thì chỉ có khoảng 30 euro thôi. Mà mình đi đã nửa đường rồi. Để hành lý ở đây, trời ơi, taxi xe buýt đã lắm nha coi nè. Có cà phê, trà miễn phí, có máy nữa nè. Coi xích ra coi. Rồi hả? Nhìn như máy bay vậy đó, im ghê luôn. Ghế ngồi mà có màn hình nghe nhạc cho trò chơi coi phim rồi nữa nè. Hả? Thì lấy trà cà phê miễn phí luôn. Đã vậy. Xe buýt quá hiện đại rồi. Có máy pha trà, máy pha cà phê nữa. Ngon quá à. Trời ơi, miễn phí luôn. Đi trả giá mà còn được khuyến mãi thêm ly cà phê. Tạm biệt biên giới chia cắt giữa Estonia, châu Âu với Liên bang Nga. Bây giờ thì xe đã khởi hành đi vô thành phố lớn thứ hai của Liên bang Nga. Trời ơi, ngồi vậy mà quá trời lâu. Ông nói 1 tiếng sao mà lâu chứ vậy? 2-3 tiếng đồng hồ, 3 tiếng mới tới được Saint Petersburg. Mà bến xe hả, bên mình là rần đồ ăn, nhà hàng, quán xá, nước nôi đồ đầy đủ. Còn đây sao mà không có gì để ăn chứ. Giờ khách sạn cũng không đặt được nữa. Nga đang bị cấm vận đó, nên những cái dịch vụ đặt phòng nào là Booking Agoda rồi Trip cũng không có luôn. Giờ không biết đặt phòng kiểu nào luôn. Sim điện thoại thì cũng chưa có. Roaming từ Việt Nam cũng không được. Mà sim điện thoại mình dùng ở châu Âu đem qua đây cũng không xài được luôn. Giờ không có mạng sao kiếm được khách sạn trời. Cuối cùng cũng vượt biên qua thành công. Bây giờ mình qua vẫn chân chu nha, chỉ có điều là suy xét hành lý rồi lý lịch tư pháp rất là dữ dằn. Thôi đi ra trước nha. Dạ. Đói bụng quá trời ơi, mấy tiếng đồng hồ chưa ăn uống gì hết trơn. Chào mừng mọi người đã tới với thành phố quê nhà của Tổng thống Nga Putin. Tự nhiên trời chuyển mưa rồi, giữa mùa hè mà trời ầm ầm đổ lửa, xong lại đổ mưa. Đây là con đường huyết mạch của Saint Petersburg. Con đường này dắt ra cung điện mùa đông. Đây là một cái khu phố rất là nhộn nhịp, buổi tối thì mọi người có thể đi bộ ở đây. Và đây là nhà thờ Kazan. Hai bên bông nở đẹp ghê luôn. Sao Việt Nam mình không có cái bông này trời? Bông gì đâu mà nở chùm cao lên nè. Đẹp hơn bông đào luôn á, đủ thứ màu sắc hết trơn. Màu tím, màu trắng, màu hồng. Đây là nhà thờ chánh tòa thánh Isaac. Qua đây. Mùa này bông nở ngọt luôn. Mùa hè mà sao bông dữ người ta. Kìa bên đây cái nhà khách sạn này nè, Estonia. Đây là khách sạn mà ngày xưa Chủ tịch Hồ Chí Minh tới đây lưu trú, bây giờ là khách sạn 5 sao. Khi mà Chủ tịch Hồ Chí Minh tới Liên Xô vào 30 tháng 6 năm 1923 thì Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ở trong đây. Bây giờ khách sạn này tiêu chuẩn cao cấp, giá cực kỳ đắt luôn. Ôi, con bác này không vẽ tranh đẹp quá kìa. Ôi, bông rồi nhà thờ chính tòa kìa hiện ra trong một cái khung cảnh đầy màu nước. Đây đi hướng này quay bông ấy, như đó được rồi. Đây. Cây bông này là mình không biết cây bông gì nữa, nhưng mà bữa giờ mình đi từ châu Âu qua tới Nga thì thấy liên tục luôn. Mùi thơm rất là dễ chịu.
có hai màu trắng với màu hồng, quá đã rồi. Tại cái bụi bông thấy ham thiệt chứ. Quay cái cảnh này cái đẹp thấy ghê luôn. Trong cái thời khắc nhạy cảm này thì rất là nhiều quốc gia hạn chế khách du lịch đi tới du lịch Nga. Nhiều người hỏi là trời ơi mày tới Nga mày không sợ hay sao? Mà trong khi mình thấy ở đây rất là yên bình luôn. Có thể là vùng chiến sự giáp biên giới thì có những cái vụ nổ súng, nhưng mà ở đây ở trong trung tâm thành phố thì rất là yên bình. Giống hôm bữa mình làm thủ tục nhập cảnh vô Nga cũng vậy nữa, hải quan cũng hỏi mày là giờ mày vô du lịch Nga mày không sợ hay sao? Do là bị cấm vận nên thanh toán quốc tế đã bị hạn chế. Bởi vậy mà thẻ visa Mastercard ở đây không sử dụng được, giống như là Iran hay là Cuba. Bởi vậy tới đây thì mọi người đặt phòng không có để đặt phòng luôn, đặt vé tàu cũng không được mà phải nhờ người bản xứ bên này trợ giúp. Ngoài ra thì Facebook mới bị cấm luôn từ 2022. Sắp tới thì có thể là Google bị cấm nữa là càng khó. Bởi vậy mà thị trường nội địa của Nga đã phát triển những cái loại ứng dụng riêng cho mình. Bởi vậy mà trước khi đi du lịch Nga thì mọi người phải tải một loạt những cái ứng dụng để chuẩn bị bước vào nước Nga. Nếu ai mà muốn xài Facebook hay là Instagram thì tất nhiên là phải cài thêm VPN. Ủa đây làm gì vậy? Vào những lúc mùa hè như thế này, nếu mà không có những cơn mưa làm bầu trời tối đen thì chắc là ở nước Nga, xứ sở Bạch Dương này không có trời tối luôn á. Bởi vì bây giờ đang là đêm trắng, cả ngày không bao giờ tối. Hello, my friend. How are you? What is this? Where are you from? Vietnam. Vietnam. Yeah. Wow, good. Welcome to Russia. Thank you. What is it? What is this? Huh? Good. Yes. Huh? Let's take a picture together, souvenir photo. Okay? Trời ơi, hôm nay là một ngày sự kiện rất là đặc biệt, rất là hên khi mà mình tới Saint Petersburg vào đúng ngày sinh nhật của thành phố, là cố đô của nước Nga, Saint Petersburg vào 27 tháng 8. Ủa, nay ngày tháng mấy rồi? Ủa lộn. Vào 27. Và hôm nay là ngày 27 tháng 5 là ngày sinh nhật sinh thần của thành phố Saint Petersburg. Và sau lưng mình đây đó chính là bức chân dung của đại đế, một sao hoàng rất nổi tiếng của nước Nga cũ, cũng như là hoàng đế của đế quốc Nga, đó chính là Peter đại đế. Có thể thành phố Saint Petersburg là lấy theo vị thánh Peter hay là thánh Phêrô, và cũng là trùng hợp với tên của ông là Peter đại đế. Ông chính là người đã thành lập ra thành phố Saint Petersburg này và cũng như là đặt kinh đô của mình tại thành phố vĩ đại này ở phương Bắc. Sau này thì thủ đô của Nga mới dần chuyển về thành phố Moscow. Ông có thể nói là một vị bậc tài và được ca ngợi ở nước Nga này. Đâu đâu thì mọi người cũng sẽ thấy nhiều chân dung, những bức tượng cũng như là những công trình mà ông để lại. Đây là bức tượng đồng cực kỳ nổi tiếng của Peter đại đế, do chính nữ hoàng Katerina đại đế cho dựng lên. Trung Quốc thì có tượng của Tần Thủy Hoàng, Mông Cổ thì có Thành Cát Tư Hãn, hay là Tây Ban Nha thì có tượng của Columbus. Thì tại nước Nga đó chính là đại đế Peter. Đại đế Peter với chiếc thuyền buồm thì ông đã mở rộng lãnh thổ cũng như là đưa nước Nga ngày một đi lên, trở thành một quốc gia tiến bộ, nên ông được rất là nhiều người Nga tôn sùng, tôn kính. Ai nói chỉ có châu Á mình mới xây dựng những bức tượng to khổng lồ đâu, mà ở châu Âu cũng rất là thích đúc những bức tượng đồng bự chà bá như thế này. Không chỉ Moscow, Saint Petersburg mà rất là nhiều những cái đất nước. Ui, không lâu đi làm đâu còn nhoi nữa. Một trong những ấn tượng cực kỳ đáng nhớ khi mình tới nước Nga cũng như là cái nước Liên Xô cũ, đó là ở đây có những cung điện với lòng đất. Trời ơi, đẹp vậy trời, coi như là sẵn cái sạn vậy đó. Trời ơi, coi nè, không ngờ rằng ở dưới lòng đất mà có một cái kiến trúc hoành tráng như thế này. Coi xung quanh nè, được chạm trổ điêu khắc, rồi dán tường, dán gạch lên đó rất là đẹp. Trời ơi, cha mẹ ơi, nhìn cái
ra tàu điện ngầm nhà người ta nè, như một cái lâu đài luôn á, y chang cái cung điện luôn. Trời ơi, quá trời đẹp rồi. Đây là một trong những cái nhà ga metro sâu nhất trên thế giới. Ồ, quá trời đi luôn. Tới 4 hàng nha, 2 hàng đi lên, 2 hàng đi xuống. Sâu khủng hoảng luôn á trời. Do quá là sâu như thế này phải có người canh gác ở trong những cái buồng nha. Trong trường hợp mà có gì đó bất trắc xảy ra thì sẽ bấm nút tắt ngay lập tức. Bởi vì cái này sâu tới gần 50 mét rồi. Chưa từng đi cái tuyến tàu điện ngầm nào mà sâu như vậy luôn. Và ở đây người ta rất là lịch sự, người ta sẽ đứng thành 2 hàng như là những cái nước văn minh phát triển khác. Mọi người sau đây cũng có thể học theo. Đó là ai đi chậm thì sẽ đứng qua bên phải để dành cái phần đường bên trái cho những ai mà đi gấp rút, rồi người ta sẽ chạy đi. Những người mà đi làm hay là bận việc gì đó. Như đây, bạn này đang chạy đi đâu, đi kiếm người yêu á. Đi xuống. Nè, ở trong những cái buồng này sẽ có người đứng trong đó canh gác á. Đây là cái nhà ga duy nhất trên thế giới mà mình thấy có người canh gác như vậy luôn, đúng không? Đâu có chỗ nào có đâu trời. Mà những cái nhà ga bên này kiểu thiết kế cứ âm u tối tối mờ mờ sao? Đây nha. Ở ngay tại quảng trường đó chính là cung điện mùa đông, nơi ở của các sa hoàng. Và trong này có một bảo tàng nghệ thuật trưng bày rất là nhiều những hiện vật quý giá của đế quốc Nga. Chúng ta hãy vào trong để chiêm ngưỡng những vẻ đẹp và sự lung linh của nước Nga. Trời ơi, quá trời đẹp rồi. Đẹp dữ dằn luôn á trời. Đi đến đây nè. Đây chính là bên trong khuôn viên của bảo tàng Hermitage, là một trong những bảo tàng lớn nhất trên thế giới. Bảo tàng này lớn thứ 2 trên thế giới. Đa số thì mọi người cứ đến thăm bảo tàng Louvre của Paris, Pháp. Nhưng đây là bảo tàng lớn thứ 2 trên thế giới, cũng rất nổi tiếng. Trưng bày những cái hiện vật cực kỳ có giá trị và những tác phẩm nghệ thuật không chỉ của nước Nga mà trên toàn thế giới. Đây chính là nơi ở của các sa hoàng Nga, sau này thì trở thành bảo tàng. Mọi người thấy khuôn viên quá trời lộng lẫy đi, toàn mạ vàng không à. Trong này thì trưng bày rất là nhiều những tác phẩm và tranh ảnh từ nhiều quốc gia, nào là Trung Hoa, Ba Tư, tới các nước châu Âu và Ai Cập nữa. Đây là một trong những viện bảo tàng mà lớn nhất trên thế giới, được thành lập cách đây hơn 250 năm rồi đó, và được thành lập vào năm 1764 do nữ hoàng là Catherine Đại Đế cho ra lệnh xây dựng. Ở đây thì có khoảng 317 bức tranh quý. Tổng thể bảo tàng thì có 6 khối nhà gồm hơn 1.000 căn phòng. Diện tích ở đây là khoảng 6,5 cây số vuông. Và cung điện mùa đông huyền thoại là nơi khởi phát của cuộc cách mạng tháng 10 Nga vào cuối năm 1917. Vì cung điện mùa đông có cả một cái nhà nguyện ở bên trong lòng của cung điện luôn trời. Ôi, đẹp quá à. Toàn bằng vàng không mà ta ơi. Đẹp quá trời đẹp ơi. Ai hả? Không biết ai nữa. Thôi, sau lưng mình đó chính là chiếc ghế quyền lực của nữ hoàng Catherine Đại Đế. Bà nếu như mà Trung Hoa có Từ Hy Thái Hậu cai quản và lộng quyền, thì ở đế quốc Nga có Catherine Đại Đế, gọi là nữ hoàng đế trị vì lâu đời nhất của nước Nga. Bà cũng đã chiếm ngôi và mở rộng lãnh thổ của nước Nga. Bà chính là người đã cho thành lập bảo tàng này khi mà mua những cái bức tác phẩm tranh ảnh từ nước Đức trở về đây, và bà đã xây dựng bảo tàng. Càng ngày thì bảo tàng càng một rộng lớn như là ngày nay. Đồng hồ gì ngộ vậy trời. Nhìn như một bức tượng ấy, chứ đâu thấy khác đồng hồ đâu. Đây là một cái đồng hồ do nữ hoàng Đại Đế Ekaterina Đệ Nhị tặng cho một trong những sủng thần của bà là quận vương Potemkin. Đây chính là một trong những cái di vật nổi tiếng nhất trong bảo tàng. Hay thì mẹ, chim này có thể nhúc nhích luôn á, coi kìa trong bộ phim kìa. Bây giờ còn hoạt động được không ta? Trên là khổng tước, dưới là một con gà trống.
trong thời khắc mùa hè như thế này nóng chói chang thì phải đến cung điện mùa hè của đế quốc Nga, lừng danh thiên cổ. Trời ơi, đi bộ hả? Gãy cặp giò luôn, đi từ bên ngoài mà đi vô đây. Quá trời xa mới tới được. Tiền viên và hậu viên 11 giờ đêm thì trời mới tối, mà 3 giờ sáng thì mặt trời đã lên rồi. Bây giờ mới có 8-9 giờ mà mặt trời đã đứng bóng. Đêm trắng là vào khoảng tháng 6, 22 tháng 6 thì cái ngày đó trời không có tối luôn. Giờ qua đây mua vé rồi đó. Ngày 500 là cỡ 350 tiền Việt. Ở đây mua vé cũng khó khăn, không nói được tiếng Anh, tiếng Nga không à. Toàn là múa không à. Peter Đại Đế là hoàng đế đầu tiên của đế quốc Nga để cho xây dựng để mà nghỉ mát vào mùa hè nóng nực. Ai nói nước Nga lạnh đâu, vào mùa hè như thế này thì rất là nóng. Một cung điện cực kỳ đẹp với hậu viên xanh rờn luôn và những đài phun nước. Trời ơi, quá trời đẹp ơi, những bức tượng thì được mạ vàng và những cái mái chóp ở đây nè cũng màu vàng lấp lánh luôn. Quá trời đã, một khu vườn rất là rộng, toàn là cây. Cung điện mùa hè này thì cách trung tâm khá là xa, tầm 30-40 cây số gì đó, mình đi hơn cả tiếng mới tới. Mình đi xe buýt và tàu điện. Ôi đẹp lộng lẫy luôn, những bức tường kìa toàn là bằng vàng không. Kinh hồn chưa? Quá trời kêu xa rồi. Việt Nam. Xin chào. Việt Nam. Sài Gòn. Hồ Chí Minh. Xem. Đẹp quá. Rồi, chào mừng đến với nước Nga. Không được chụp hình. Phải bỏ tiền mới được vô chụp đó. Trời ơi, chụp một tấm hình thật là đẹp với công tước quý tộc của Sa Hoàng Nga. Cung điện mùa hè thì có tới 7 công viên, 20 lâu đài và tiền sảnh, 140 đài phun nước. Những đài phun nước ở đây tạo ra một cái giai điệu giống như là một bản tình ca của nước Nga vậy đó, xứ sở Bạch Dương. Và những đài phun nước này chỉ hoạt động vào mùa hè thôi. Khi mà khí hậu trời nóng thì người ta sẽ phun lên để giảm sự oi bức của mùa hè vào những đêm trắng của nước Nga. Cung điện mùa hè này thì được Peter Đại Đế, Sa Hoàng của nước Nga cho xây dựng khi mà ông có chuyến công du tới nước Pháp, và khi mà chiêm ngưỡng những cái cung điện lầu đài của sự nguyên Nga của nước Pháp thì ông đã muốn xây dựng cung điện mùa hè này để đối kháng và chứng minh sự phồn thịnh của đế quốc Nga vào thời đó. Đây được coi như là cung điện Versailles, phiên bản của nước Pháp mà nằm ở phía bắc tại nước Nga. Saint Petersburg còn rất là nổi tiếng với những con kênh đào, giống như là ở Venice hay là ở Amsterdam của Hà Lan. Đây là cầu Palace, cầu cung điện. Cầu này thì có thể đóng lên mở xuống nè. Ban đêm thì sẽ đóng lên hạ xuống 2 lần. Còn chứ mà chúng ta bên này ta phải đó chính là cung điện mùa đông. Rồi công trình nào cũng hoành tráng hết trơn. Dọc theo bờ sông toàn là những cung điện hoàng cung không à. Rồi ở đây chính là pháo đài gì Thánh Phêrô và Thánh Peter nè, được xây dựng bởi vua Peter Đại Đế. Trời ơi, ai mà có ý định đi tàu ở trên sông Nava của Saint Petersburg phải cân nhắc lại nha, chán gần chết luôn. Quá trời buồn ngủ à. Trời ơi, cuối cùng cũng xong rồi. Trời ơi, chán gần chết, đi hơn tiếng đồng hồ. Ơi, mong cho nó hết gần chết luôn. Muốn nhảy xuống để leo vô bờ cho lẹ. Trời ơi, chạy hoài luôn, không có gì để coi chứ. Coi vài căn nhà còn được, coi hoài nhưng mấy căn nhà y chang nhau. Thôi đi lên. Sao đi đây giống như đi ở Cuba vậy trời, không ngờ ở giữa trung tâm của Saint Petersburg mà đường xá coi nè. Bữa giờ thèm từ châu Âu đi qua đây thèm đồ ăn Việt Nam quá, đi tìm tới một cái nhà hàng ở đây. Mà sao thấy khu này vắng lặng quá trời luôn.
Mà đến đây phải đọc là Saint Petersburg mới đúng nha. Mình nghe người dân ở đây đọc như vậy. Chứ mà kêu theo tiếng Việt của mình là Saint Petersburg không ai hiểu hết trơn. Bữa hỏi bà kia cách làm thế nào để bắt xe lửa tới Saint Petersburg mà bà không hiểu luôn. Ngay trung tâm của thành phố lớn thứ hai của nước Nga đó, quốc gia lớn nhất thế giới. Bán trên lầu hả? Còn mở không em? Có. Đón thử à. Chú hay đi những view ở Trung Quốc rồi Đúng rồi, Ấn Độ rồi anh hay xem mà. Dạ. Thế mới bảo là sao quen thế? Ủa sao đây ngộ rồi anh? Đóng cửa vậy sao khách lên? À, nhà anh đây là toàn bộ khách quen. Ban ngày đêm mà phòng tệ lắm, chứ không phải như Việt Nam mình. Cái là ngày lễ nên giá cao. Em cũng nghi vậy. Thì em thuê phòng cũng gần như khách sạn rồi chứ không phải là ấy nữa. 3.000. Tại phòng trọ thì không biết, phòng trọ bên trong này không biết tìm như thế nào luôn, bên này khó tìm khách sạn lắm. Đây Đặt phòng khó lắm. đây là bọn em không biết. Tụi em không biết á. Em không biết. Bên này nếu mà gặp anh trước bảo anh phát một. Nó có một lối này nữa. Quán rộng quá vậy. Rồi Phòng đây, anh còn một phòng đây nữa cơ mà. Ôi giời. để Chán thua gì, hả? trước còn phòng dưới nữa. Nhưng mà đợt này nó vừa đánh nhau là khách du lịch không có, phát là bọn anh phải trả bớt đi, không có nhiều tiền quá. Ai cũng hỏi là đi Nga bộ không sợ hay sao, chứ Sợ em thấy gì? cũng bình thường. Ở đây Đúng không? Đâu có vấn đề gì đâu. Anh nói em, Nga mà nổ thì cả thế giới nổ. Dạ. Ở đây là an toàn rồi. Ngày xưa cách đây khoảng chục năm ấy, thì bọn anh ở chợ này còn có cả đội bóng ấy. Thế nhưng mà sau khoảng từ 10 năm trở lại đây là người ta về ấy. Khi mà Việt Nam làm ăn nó dễ thì người ta cũng về. Dạ. Còn như bọn anh là cả nhà sinh sống ở đây rồi, con cái học hành ở đây. Từ lúc chiến tranh tới giờ là máy bay cũng ít lắm, không có chuyến bay tới đây luôn. Nhân ra Không còn không luôn. được. Dạ đi đường nào? Bây giờ bọn anh bay là phải bay qua Thổ, qua Thổ hoặc Trung Quốc. Qatar, hoặc qua bất cứ một nước trung gian nào đấy xong mới bay về Việt Nam. Từ đây đi qua châu Âu bao giờ chưa? Bọn anh á? Anh sang Phần Lan rồi. Estonia, Ba Lan rồi đó. Anh sang Phần Lan. Phần Lan. Có cần visa không? Finland. Anh có phải xin visa? Bọn anh không cần visa, bọn anh quốc tịch Nga. Có tình Nga không cần? Nhưng mà qua mấy nước châu Âu thì sao? Ví dụ Hà Lan rồi. Thì lại phải visa. Mấy nước giáp Phần ranh Lan là nó thông thôi, nhưng bây giờ bọn nó lại cấm rồi, bởi vì bây giờ thằng Phần Lan này xâm nhập vào bọn NATO rồi, đang ghét nhau rồi. Em cũng không biết là máy gì nữa, nhưng mà bắt vô cái phòng đó rồi trả lời phỏng vấn thấy ghê lắm, cả buổi luôn. Mà hỏi mật khẩu điện thoại của mình chi trời? Rồi người ta hỏi mật khẩu điện thoại của mình, người ta coi về vấn đề an ninh. Cái khu chợ này là trước đây là nhà của quân đội thời cũ, thời xưa của các đế chế ngày xưa. Cái chợ này có mấy trăm năm rồi nhá, hơn 300 năm rồi nhá. Em tên gì? Em là Hùng ạ. Em tên Khải. Còn trên YouTube là cái gì quên mất rồi. Hoka xây dựng. Xem suốt mà vợ anh nó bảo em nhìn cái em biết ngay. Thế anh thì anh bảo là chú đến đây rồi sao? Đấy.